Xuân Duy Audio xin kính chào các bác. Hôm nay em xin trở lại tới các bác tới một lô lọc nguồn hàng mỏng nhỏ nhẹ. Con này nó chỉ khoảng 1 kg một con thôi bác ạ, với tải là 30A các bác nhé. Con này là 25A này, 30A đây. Đa phần lô này em nhập vào đa phần là 30A. Rồi em xin trình bày với các bác lý do vì sao mà lần này mà em nhập quản lý lọc nguồn loại nhỏ như này, loại mini như thế này. Thứ nhất, em xin giới thiệu với các bác, đây là lọc nguồn của Chrome đến từ Mexico, hàng nguyên khối các bác nhé. 25A hoặc 30A đều là hàng nguyên khối hết. Và lọc này là lọc một pha các bác nhé, một pha. Lọc này thích hợp cho anh em độ chế, độ lại, quản lý nguồn của gia đình mình mà không có lọc tích hợp bên trong. Đó, anh em nghe rõ nhé. Lọc này phù hợp và tích hợp cho anh em độ chế, quản lý nguồn chưa có lọc nguồn bên trong. Vì sao? Tại vì kích thước chiều cao của nó và kích thước chiều dài của nó, chiều rộng, dài rộng cao của nó rất phù hợp để cho anh em độ chế, tích hợp bên trong quản lý nguồn của gia đình nhà mình. Tại vì rất ít quản lý nguồn mà được tích hợp lọc nguồn ở bên trong như nhà em đã bán. Đó, ngày trước em đã bán quản lý nguồn, tích hợp lọc nguồn, và em đã nảy lên được ý định là sẽ nhập lọc nguồn nhỏ, kích thước nhỏ như thế, mỏng như thế để về bán và phục vụ cho anh em. Thứ nhất là cũng nhờ anh em hỏi rất là nhiều. Anh em hỏi là có lọc nguồn tháo máy để lắp tích hợp bên trong quản lý nguồn không? Thì lâu lắm, thực sự với các bác là em đặt hàng bên kia lâu lắm rồi, hôm nay người ta mới gửi về cho em được. Cái này được hơn chục con thôi các bác ạ, một thùng này hơn chục con thôi, hơn chục con thôi. Đó. Và đây em xin giới thiệu với các bác. Anh em nào mà đăng ký kênh của em và thường xuyên theo dõi kênh của em, kênh YouTube của em thì không lạ gì với con quản lý nguồn này rồi. Quản lý nguồn P108 này nhà em về được hơn 30 con thì em đã bán hết rồi. Và đây là còn lại một con duy nhất nó bị chết nguồn nuôi. Nó có một cái tăng phô ở đây này, nó có một cái tăng phô ở đây, nó có một cái tăng phô nguồn ở đây này, mà nó bị cháy á, nó bị cháy. Thì còn lại ở đây thì em để lại, và bây giờ em cũng chưa tìm được nguồn để mà thay thế cho nó quá, nên là cứ dục ở đây thôi. Và hôm nay em bóc tách nó ra để giới thiệu với anh em về con quản lý nguồn này và nắp lọc nguồn bên trong. Vì đa số anh em mua quản lý nguồn sẽ không có lọc nguồn ở bên trong. Vì thế hôm nay em cung cấp tới anh em tới lọc nguồn này để anh em về lắp thêm vào trong quản lý nguồn. Lắp thêm vào anh em mình sẽ có 2 trong 1, là vừa có lọc nguồn vừa có quản lý nguồn. Hạ giá thành mua xuống rất là nhiều quá. Đó. Tại vì đa phần các quản lý nguồn bán ở trên thị trường là sẽ không có lọc nguồn. Và như em theo dõi thì chỉ có kênh nhà em là mới nhập được hàng với model là 801, 802 với P108 này là có tích hợp lọc nguồn thôi. Còn anh em ở trên mạng, trên chợ là bán mấy dòng CBA Cultic hay là DBX thì sẽ không có tích hợp lọc nguồn bên trong. Đó, và hôm nay em sẽ bán cho anh em con lọc nguồn này để về anh em độ chế bên trong. Thì công việc độ chế của nó thì cực kỳ là đơn giản thôi. Đây em nói nhanh cho anh em. Thứ nhất, chiều cao của nó rất phù hợp. Đây ạ. Cái chiều cao bình thường, chiều cao của quản lý nguồn này là sẽ là 4 cm. Chiều cao. Như là cái chiều này anh em. Chiều này. Đây ạ. Đó sẽ là 4 cm. 4 cm. Và chiều cao của con lọc nguồn này
nó là khoảng 3,5 cm thì rất phù hợp cho anh em lắp vào trong quản lý nguồn này và vẫn đậy được lắp bình thường, không bị kênh cập gì cả. Đó, và đây là chiều vào và đằng này là chiều ra, line là vào, loát là ra. Đó, và anh em để ở đây, anh em chỉ cần khoan 4 cái lỗ để anh em bắt vít. Đó, 4 cái lỗ anh em bắt vít, vậy là xong. Đó, lắp và là xong, là anh em đã có một con quản lý nguồn tích hợp lọc nguồn bên trong. Hạ giá thành mua xuống rất là nhiều anh em nhé, cả triệu bạc anh em ạ. Hạ giá thành so với lại hàng bãi là cả triệu bạc, rất phù hợp với anh em. Rất nhiều anh em alo cho em hỏi là có cục này, ngày trước là rất nhiều anh em alo cho em hỏi là có cục lọc nguồn này nhỏ như này bán không này, thì thực sự với các bác là đến hôm nay em mới có hàng này về các bác. Hàng này nó không phải là dễ có đâu, toàn bộ đều là hàng bóc máy cả, đến từ Mexico các bác nhé. Và hàng là hàng nguyên khối các bác ạ. Đó, em cam kết là hàng nguyên khối, hàng zin nguyên bản. Và cái chuyện mà hàng tháo máy thì nó có chuyện mà nó bị tem miếc, là nó bị chày như thế này thì anh em cũng phải thông cảm dùm em nhé. Nhưng mà vỏ viết của nó là còn ok. Đây, như con này là hàng tháo máy này. Khi mà người ta tháo máy, người ta còn không thèm gỡ ốc, người ta bẻ cắt đứt đầu cốt luôn. Đó, người ta không thèm tháo luôn các bác, người ta bẻ đứt đầu cốt luôn này, anh em có thể thấy. Rồi, con lọc nguồn này bên em bán với giá chỉ vài trăm nghìn thôi anh em nhé, vài trăm nghìn thôi. Với công dụng của nó là cực kỳ là ok rồi. Em vẫn dùng với một từ quen thuộc nói với các bác, đó là thuốc chữa tìm đấy các bạn. Khi nắp vào như này, lọc sạch dòng điện, cho một nền nhạc cực kỳ hay các bác ạ. Rồi, anh em nào yêu khoa học, yêu sự lao động thì mua quản lý nguồn này về, mua con lọc nguồn này về để tự tay mình lắp thêm cho bộ quản lý nguồn ở trong gia đình mình nhé. Tại vì em biết là không phải là anh em nào cũng được sở hữu quản lý nguồn bên nhà em bán ra có tích hợp lọc nguồn hàng bãi đâu. Đó, đấy là hôm nay em cung cấp tới anh em tới lọc nguồn này để anh em về tự tay mình làm thêm, đấu nối thêm cho bộ quản lý nguồn mà trước đó anh em đã mua. Rồi, xin chào, hẹn gặp lại anh em. Quên, anh em mua hàng alo cho em nhé. Đây là số điện thoại của em ạ. Em ship hàng toàn quốc anh em nhé. Và sắp tới, xin thông báo thêm, sắp tới em sẽ có chương trình bán tri ân khách hàng, là bán đẩy tặng vang anh em nhé, bán đẩy tặng vang. Em sắp xếp công việc để trả hàng cho các bác trong tuần này cho nó ổn. Rồi tuần sau em sẽ làm cái chương trình đó, sẽ bán đẩy tặng vang, cam kết với các bác tri ân khách hàng. Rồi, xin chào, hẹn gặp lại anh em.